Bà ăn cái bánh đi. Bà ơi, bà ăn cái bánh đi bà. Bây giờ nhìn này. Các bạn ăn bánh nhé. Cô ơi, đồ làm bánh để hết ở trong vùi này hả cô? Vâng ạ. Tôi để hết trong vùi với anh Phương ạ. Anh Phương sẽ ra đây giúp tôi đấy ạ. Khoai nay- to quá anh Khương nhỉ? Vâng, hôm nay tôi thấy được chút khoai này củ to và ngon lắm cô ạ. Vâng ạ. Cái này mà làm bánh thì ngon lắm đấy ạ. Hôm nay tôi đem mang chợ bán cũng bán đông người mua lắm. Khách họ cũng thích lắm cô ạ. Ừ, chút nữa mẹ sẽ làm bánh khoai để như ạ. Để tôi thử giúp cô nhé. Đây rồi đã. Nó có mệt không? Con uống nước xong rồi con đi thay bộ quần áo cộc cho nó mát nhé. Vâng ạ, mẹ ơi mẹ uống nước đi mẹ ạ. Để như con uống nước đi nhé. Dạ, mẹ ơi vậy để con đi thay quần áo cộc cho nó mát mẹ ạ. Thế Tiểu Như đi vào thay đi con nhé. Vâng ạ. Anh Phương ơi, Dạ. cái bánh này thì tôi sẽ tự làm được anh Phương ạ. Anh Phương có làm việc gì thì anh cứ đi làm đi ạ. Vâng, vậy cô làm nhé. Tôi tranh thủ ra tôi làm cái cổng một chút. Vâng ạ, tôi thấy cũng có che sẵn ở đấy rồi. Anh Phương cứ đi làm đi, tôi làm bánh xong thì tôi sẽ ra phụ anh ạ. Vâng.
vâng đã mẹ ạ. Thế Tiểu Như đi ra ngoài cùng bố cũng được. Mẹ thấy bố Khương đang bắt đàn gà con ra ngoài hay sao đấy con ạ? Vâng. Ừ, bố đang chăm gà con ạ. Gà con nó nở rồi, bố chuyển ra đây con ạ. Chuyển ra đây để cho nó ăn con ạ. Bố ơi, hình như con gà này nó có hai màu đấy bố ạ. Đúng rồi con ạ. Con gà này nó có hai màu, một con màu trắng và mấy con kia thì có con màu vàng, con màu nó hung hung. Vâng, mà đàn gà của bố đẹp thế đấy bố ạ. Ừ. Con chịu khó xem nó nhá, khi nào nó lớn thì có lại thịt gà cho con ăn nhá. Vâng. Đàn gà này là vừa mới nở xong mà nó nhanh thật đấy. Vâng. Thôi, xem thôi con ạ. Mình đi vào trong thôi con ạ. Xem mẹ làm bánh thế nào rồi. Vâng ạ. Mẹ ơi, đàn gà này đẹp lắm mẹ ạ. Vậy hả Tiểu Như? Đàn gà con đấy nếu mà chăm trong mai này nó sẽ lớn lên, là mình sẽ có một đàn gà to nữa Tiểu Như ạ. Con chịu khó chăm nó nhé. Vâng ạ. Vậy mẹ cứ làm bánh đi để con đi vào trong kia con vẽ tranh đã mẹ ạ. Thế Tiểu Như đi vào trong kia vẽ tranh rồi chút nữa mang tranh ở đây cho mẹ xem con nhé. Vâng. Con đi vào trong nhà đi. Vâng ạ.
chín rồi. Vậy là mình đã xong phần nhân rồi. Ủa thế này là cũng được rồi. Để nặn bánh rồi.
Như này là được rồi. Rồi còn tẩm bột nữa là mang đi chiên được rồi.
con ạ. Hôm nay trời nắng lắm con ạ. Ừ. Bố cảm ơn con nhá. Bố làm thêm một chút nữa rồi bố vào con ạ. Ừ, con cứ vào đi nhá. Con đi cắt tóc bố ạ. Ừ. Mẹ làm bánh sắp xong rồi đấy Tiểu Như ạ. Dạ, mẹ ơi, thơm quá mẹ ạ. Con đợi một chút nữa nhé. Mẹ đang Dạ. chiên rồi, con nhìn xem ngon không. Ngon lắm mẹ ạ.
Tiểu Như ơi, con xem nó vàng giòn ở ngoài, ở bên trong nó mềm ăn ngon Tiểu Như ạ. Dạ. Tiểu Như ơi, con xem thơm không? Thơm lắm mẹ ạ. Đợi phải chiên một mẻ nữa rồi mình ăn con nhé. Vâng ạ. Chân ở trong này con này, Dạ. con ăn thử không? Không có mẹ ạ. Con ăn thử xem Tiểu Như. Mẹ Dạ thổi rồi ạ. đấy con ạ. Dạ. Ngon không con? Ngon lắm mẹ ạ. Chút nữa chấm với tương ớt nó cũng ngon con ạ. Dạ. Anh Khương ơi, anh rửa tay đi ạ. Tôi làm bánh xong rồi anh Khương ạ. Tiểu Như ơi, mẹ nấu chè xong rồi. Đi ra ăn thôi con ạ. Vâng ạ.
rửa tay đi ạ. Tôi Vâng. cũng làm bánh xong rồi ạ. Vâng ạ. Không ngồi đi. Anh Phương làm được xong rồi khung cửa rồi ạ. Chưa cô ạ. Tôi mới làm được một chút thôi. Anh Phương ăn xong thì tôi sẽ giúp anh ạ. Cô làm bánh thơm quá cô nhỉ? Vâng, chắc là anh Phương cũng đói rồi. Anh Phương ăn thử cái bánh này thì tôi làm xem có hợp khẩu vị với anh không ạ? Cô ăn đi cô, ăn đi Tiểu Như. Dạ. Cô nấu cả chè nữa ạ. Vâng ạ. Cô làm nhiều món quá nhỉ? Cô làm giỏi đấy. Củ khoai tàu này làm bánh thơm ngon thật đấy cô ạ. Vâng anh Phương ạ. Khoai này mới dỡ xong làm bánh cũng sẽ rất là ngon ạ. Vâng. Tiểu Như ơi, con ăn đi con. Vâng ạ. Ăn đi Tiểu Như. Con ăn cái bánh này gì? Dạ. Lúc nãy Tiểu Như cũng ăn thử lúc tôi đang làm rồi anh Phương ạ. Vâng, cô ăn đi cô ạ. Ngon không con? Bánh này ngon đấy cô ạ. Vâng ạ, mẹ ạ. Ngày trước tôi cũng từng làm bánh đi bán rồi anh Khương ạ. Vâng. Nhưng mà cũng không có đầy đủ nhiều loại bột như bây giờ. Bây giờ thì có nhiều loại bột nên là làm bánh sẽ ngon và thơm hơn nữa. Vâng, cái giống khoai này cũng làm chế biến được nhiều món lắm cô ạ. Vâng ạ. Mẹ ơi, mẹ ăn bánh đi mẹ ạ. Mẹ vất vả rồi. Không có gì đâu Tiểu Như ạ. Mẹ làm bánh này mẹ rất là vui. Mà Tiểu Như thích ăn thì lần sau mẹ lại làm con nhé. Vâng ạ. Anh Khương ơi, ăn thử bát chè đi ạ. Tôi nấu cả chè cũng làm từ khoai môn đấy anh Khương ạ. Vâng, cô giỏi thật đấy. Tiểu Như ơi, của con này. Dạ. Cái nhân này rất là dẻo luôn. Vâng. Con. Vâng ạ, mẹ ạ. Ăn Tiểu Như ạ. Nhìn Tiểu Như ăn ngon quá. Để tôi ăn thử bát chè này nhé. Ngon cô ạ, ăn được cô ạ. Ngon thật đấy bố ạ. Đúng rồi, ngon thật con ạ. Vâng. Cô ạ, có mấy người mà cô làm nhiều thế cô? Anh Khương ơi, có nhiều bột với lại có khoai nên là tôi tiện thì tôi dán luôn một mẻ. Ở xung quanh đây cũng có mấy bà cụ với mấy đứa trẻ nhỏ ở xung quanh đây nữa. Tôi muốn đem biếu họ luôn anh Khương ạ. Vâng, cái bánh này cô làm vừa mềm mà vừa giòn nữa. Các cụ cũng ăn được mà trẻ cũng ăn được cô ạ. Vâng ạ, vậy chút nữa tôi với anh Khương đem sang biếu họ nhé. Vâng. Cô ạ, vậy thì ăn xong rồi tí nữa tôi với cô với bạn Tiểu Như đi nghỉ ngơi nữa con nhé. Vâng ạ. Vì bố con làm cái cổng nữa con ạ. Đây vẫn còn rất nhiều bánh ở trong kia, tôi cũng vẫn còn làm thêm một chút nữa anh Khương ạ. Vâng, tôi chờ cô ạ.
Anh Phương ơi, anh Phương bận rào cái cổng này thì hay là anh Phương cứ làm tiếp đi ạ. Tôi với Tiểu Như mang bánh lên kia cho mọi người cũng được. Rồi tôi quay về tôi sẽ giúp anh làm. Vâng, vậy cũng được cô ạ. Vậy thì cô với Tiểu Như đi cho bánh cho mọi người nhé. Con đi cùng mẹ con nhé. Ừ, thế thì để bố vào đấy cái đinh bố đóng cái đồ này nhé. Cháu chào bà nhá. Cháu chào bà cụ ạ. Bà ơi, cháu mang đến biếu bà một cái bánh bà. Bà ơi, bà ăn cái bánh đi bà. Bánh khoai bà, ngon lắm bà. Thế để cháu gói cho bà mấy cáiแล้วđể ở đây bà nhá. Bà ơi, cháu để cho bà mấy cái bánh ở đây bà nhá. Bà chịu khó ăn rồi bà nhá. Bánh cháu vừa mới làm ngon lắm bà. Bà cụ ơi, bà nhớ ăn nhiều vào nhé. Mà bà phải giữ gìn sức khỏe bà nhé. Thế bà ơi, cháu xin phép bà, cháu đi đây bà. Cháu xin phép bà, cháu đi đây bà. Thế con chào chị đi, chào chị nhá. Cháu chào bà. Đó, cho con cái bánh nhá. Đây cầm về cho chị một cái nè. Ăn đây con. Xin chào Mấy đứa có ăn bánh không? Cháu có ạ. Có ạ. Cô vừa mới làm bánh, cô cho các bạn ăn bánh nhé. Vâng. Cháu xin. Cháu xin ạ. Cháu xin. Cháu xin. Các bạn ăn bánh đi. Vâng, cháu cảm ơn cô ạ. Bánh quá cô ạ. Cháu cảm ơn cô. Không có gì đâu, thôi cô đi luôn nhá. Vâng ạ. Cháu cảm ơn cô. Love you về nhá. Bye bye. Còn lại sang đây cho bà cụ bên này con ạ. Bánh ngon quá các bạn ạ. Lần nào nhà Tiểu Như làm bánh cũng cho bọn mình ăn hết. Cháu chào bà. Cháu chào bà cụ ạ. Bà ơi, cháu làm mấy cái bánh cháu mang đây cháu biếu bà ạ. Bà ăn cái bánh đi ngon lắm bà.
Milu, tao làm mấy cổng này mày phải ở nhà trong nhà cho tao nghe chưa? Tao đi vắng là phải ở nhà trong nhà nhá. Vào đi, đi vào đi, tao làm cổng đi. Vào đi. Bố ơi, con đi xe bánh về rồi bố ạ. Con về nhà con. Thế con chia bánh được hết cho các bạn xong rồi cho các ông các bà không? Con chơi được hết rồi mà bố làm xong cái cổng này rồi hả bố? Bố chưa con ạ. Chắc là mai bố phải làm tiếp thôi con ạ. Vâng ạ. Anh Khương đã đóng xong hết cái hàng rào này rồi ạ. Vâng, tôi cũng mới đóng xong thôi cô ạ. Bây Vâng, giờ còn rồi. làm cái cửa này nữa cô ạ. Vâng, còn làm cái cổng này nữa mà cũng gần tối rồi. Tôi đưa Tiểu Như vào cho con bé tắm rửa rồi tôi vào nấu cơm anh Khương ạ. Vâng, vậy cũng được cô ạ. Rồi cũng tối rồi cô ạ. Cô để tôi đi tập luyện trên cô ạ. Kiểu như là có cái bồn chuối chín đẹp đấy con kìa. Mà cái vườn bí đao mà bố con mình là hôm nay đi cắt sắp tới rồi đấy con ạ. Có nhiều quả lắm con ạ. Ra bây giờ ngồi xem nào một cát nhá. Kiểu như là có để nước ở đây xong con ngồi con uống nhá.
xanh đẹp quá. Bố ơi, bố có khát nước không hả bố? Bố không con ạ, nhưng mà con cứ đem đây cho bố. Vâng ạ. Bố uống đi bố ạ. Con uống chưa? Con chưa bố ạ. Sao con đội mũ vào cho đỡ nắng con? Mũ con để ở ngoài kia con chưa lấy bố ạ. Mà trong này cũng mát hơn mà nhỉ. Vâng. Bố ơi, quả bí ở đây to quá bố nhỉ? Quả bí ở đây họ chăm được to mà đẹp lắm con ạ. Mà bố bảo này, con đừng có sờ vào nhé. Quả bí đao này nó có cái lông này, cái lông tơ nhọn này cắm vào tay đấy. Vâng ạ. Tiểu Như à, bố uống nước rồi con ạ. Con cầm ra ngoài kia xong con ngồi ở ngoài luôn cho mát con nhé. Vâng ạ. Ở trong này nó có muỗi. Vâng. Quả bí to này, bí xanh này quả to nên là nhanh đầy vùi thật đấy. Chắc mình cắt được 2 quả nữa đầy vùi rồi. Tiểu Như ơi, chờ bố một chút nha bố. Cắt sắp xong rồi con ạ.
giờ con mình đi ra chợ bán luôn con nhỉ. Đeo cái gùi cho bố nhé. Có tại không có gì đâu. Bố nhé. Mai con đi con mệt không? Chủ quán ơi, cho cốc bia. Anh đi tao được. Đi tao mới có đem được lại ra đây. Đâu anh cho bạn nước. Em thì được ngồi được ngồi uống rượu với các anh. Nhìn phát biết chị luôn. Nhưng mà chị chờ thế là chị em về mở quán rồi đến Thăng Ngọc đúng không? Giờ này không biết kêu nó ra tiền. Mà cứ đến làm phiền con vợ cũ nó dọa báo chính quyền mình thấy nó lo nhỉ. Hôm nay cũng là được ngồi cùng với xe cùng với nhau trong cái tổ vi. Tiếp đây mình gắng tí nữa. Ra ngoài chợ bán sủi áo cho con nhé. Kiểu như con uống nước không muốn đi bố mua cho con nhé. Cần đâu bố ạ, con có nước từ bố ạ. Thôi, để bố mua nước ngọt cho con. Vì nó không dòng hết đi bạn. À thế à? Đi tận thế á? Làm tích biết. Qua cháy hết cái này à nhỉ? Nhưng mà nó phải có lá. Có lá gì nữa? Đây cho em.
Dạ 80.000 cân bà ơi. Tí cao bao nhiêu cân đây? Dạ 80.000 cân bà ơi. Bao nhiêu? 80.000 cân bà. Chồng tôi nghĩ là có bà. Dạ. Trống nhà đặt bà. Gà chài non. Có cả gà đấy bà. Gà trong màu xanh đấy. Không chí xanh nữa phải xanh bà. Xanh không phải xanh bà. Ở trong nó xanh là trắng. Dạ. Ở trong nó là nó hơi xanh ở trong cỏ bà. Xanh ở làm mức được bạn. Vâng, làm mức được bạn. Đây là bà đây là bà. Vâng. Mấy mặt tí của bạn, cái hành bí trắng thì cái quả tròn, ở đấy thì khi mà già thì đây một ít. Vâng, thế quả này cân 7 bạn, cân 7 thì 6 à, 13.000. Ở Trung Quốc, cái túi này nó nhỏ bạn. Cái cái nhé, cảm ơn bạn. Bạn ơi. Con ngồi đây trong hàng cho bố nhé, để bố đi bố mua cho con cốc nước nhé. Con uống đi con ạ. Nãy con ngồi đây có ai hỏi không con? Được con uống đi, con uống đi con ạ. Bố có nước mình lên rồi nhé. Vâng. Em nghĩ là tầm 2 phòng. Lăn. Hết héo mẹ hết rồi. Dạ. Chị mua đi chị ơi. Kiểu như bố bán sắp hết rồi, còn một quả này nữa, nhưng mà bố nghĩ là bố sẽ đem về để bố con lấy nước canh luôn ạ.
một số đồ nữa. Tiểu Hương Bán hết ạ. Ôi, mẹ chắc là làm xong rồi đến nghỉ. chắc là xong rồi đấy con ạ. Vâng, mà hay là mình đi tìm một cái quán ở đâu để mua nước cho mẹ mà vừa lúc nãy con cũng uống hết nước nhớ rồi bố ạ. Ở khu ngoài này có một cái quán đấy con ạ. Bây giờ bố đưa con ra đấy xong là bố con mình ngồi cho mẹ nhé. Vâng ạ. Con ơi, ở đây quán nước con ạ. Con mình đi vào đây mua nước cho mẹ con nhé. Kể cả vợ người đó đâu thế đâu. Con mày con của tao. Chị ơi, đấy có 2 cốc nước ạ chị. Dạ vâng, anh chờ nhé. Hết luôn à? Khi mà đã trong lòng không còn gì nhau, nhìn thấy nhau là ghét là đá là thôi chắc là không nên. Còn trong lòng là còn hướng với nhau ấy. Sao con bé này mình nghĩ là quen thế nhỉ? Mình nghĩ gặp nó ở đâu rồi? Đi rồi mình sẽ về với nhau. Mình sẽ không đáp lại được. Còn Cô xong việc hả cô? Con xong việc rồi anh ạ. Bố con đi thu hoạch về rồi hả con? Mẹ cảm ơn Tiểu Hương nhé. Thôi trời cũng nắng rồi, hai bố con lên xe tôi đèo về luôn cho nhanh nhanh Phương ạ. Vâng, vậy cũng được cô ạ. Tiểu Hương đi lên xe nhé. hai cái quả vào thế này, cái vào thế này.
nữa. Quốc hội cũ mình đi cùng bố con nhà nào ấy nhỉ?